Tôi là ai? Tại sao tôi ở đây? Ý thức là gì? Những hạn chế của sáng tạo này là gì? Tại sao chúng ta không thể nhận thức được những hạn chế này? Tại sao ý thức lại mang theo bản ngã? Và tại sao chúng ta tồn tại ngay từ đầu? Đây là những câu hỏi tâm linh tối thượng, hai ảo tưởng ngăn cản chúng ta trải nghiệm câu trả lời. Một bên ngoài và một bên trong. Ảo tưởng bên ngoài là vũ trụ mà chúng ta nhận thức xung quanh mình. Ảo tưởng bên trong là tâm trí. Khi chúng ta cố gắng hiểu ảo tưởng bên ngoài, từ góc nhìn cổ điển, mọi thứ dường như có trật tự và được chi phối bởi các quy luật, có thể dự đoán được. Nhưng khi chúng ta đi sâu hơn vào thế giới lượng tử, chúng ta gặp phải sự hỗn loạn. Các quy tắc của vật lý cổ điển không còn áp dụng được nữa. Mọi thứ trở thành vấn đề xác suất. Chúng ta vẫn không hiểu tại sao những quy luật tương tự hiệu quả trong thế giới cổ điển lại thất bại trong thế giới lượng tử. Ảo tưởng bên trong tâm trí hoạt động theo cách ngược lại. Ban đầu, nó có vẻ hỗn loạn và ngẫu nhiên, nhưng khi chúng ta đi sâu hơn, chúng ta bắt đầu tìm thấy sự bình yên và sự sáng suốt thiêng liêng. Tâm trí là một ảo tưởng, nhưng nó cho chúng ta trải nghiệm cuộc sống. Nó tạo ra sự mất cân bằng bên trong chúng ta, điều khiển sự tồn tại của chúng ta. Khi chúng ta đạt đến trạng thái vô niệm, ta có thể cảm thấy như một tảng đá tĩnh lặng và vô hồn. Mặc dù tâm trí mang lại sự sống cho chúng ta, tôi khuyến khích bạn hãy tìm kiếm sự giác ngộ để thoát khỏi ảo tưởng và trải nghiệm bản ngã đích thực của mình. Đây là một cơ hội mà chúng ta không nên bỏ lỡ, một cơ hội hiếm có để thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Vì hai ảo tưởng này, chúng ta không thể nghĩ xa hơn cuộc sống này. Nhưng chúng ta phải nhớ rằng, tạo vật này có những giới hạn. Nếu chúng ta bỏ lỡ cơ hội này, chúng ta có thể vẫn bị mắc kẹt trong vòng luân hồi. Chỉ thông qua tâm linh, chúng ta mới có thể vượt qua những giới hạn này. Bên cạnh những mục tiêu vật chất, chúng ta phải có một mục tiêu tâm linh, và mục tiêu đó nên là sự giác ngộ. Nếu mục tiêu tâm linh của bạn không phải là sự giác ngộ, thì bạn vẫn chưa đi trên con đường tâm linh đích thực. Bạn có biết hành trình tâm linh thực sự của mình bắt đầu khi nào không? Nó bắt đầu sau khi bạn giác ngộ, sau khi bạn đã trải nghiệm được con người thật của mình. Mọi thứ trước đó, dù chân thành đến đâu, cũng chỉ đơn giản là sự chuẩn bị. Cũng giống như trường mầm non chuẩn bị cho trẻ em học tập thực sự, các bài thực hành tiền giác ngộ của bạn chuẩn bị cho bạn hành trình, nhưng chúng không phải là hành trình thực sự. Mục tiêu tâm linh ban đầu của chúng ta nên là sự giác ngộ. Và sau đó, hành trình thực sự mới bắt đầu, một con đường dài và sâu sắc vẫn còn ở phía trước. Tôi có thể tự tin nói rằng chúng ta vẫn còn nhiều điều phải học về tâm trí. Chúng ta chỉ mới bắt đầu khám phá câu trả lời cho vô vàn câu hỏi xoay quanh nó. Trong cuốn sách này, tôi muốn chia sẻ cách một người giác ngộ hiểu những câu hỏi sau. Giác ngộ là gì? Giác ngộ liên hệ với tâm trí như thế nào? Tâm trí thực sự là gì? Chúng ta trải nghiệm những suy nghĩ và giấc mơ như thế nào? Tại sao chúng ta gặp phải những suy nghĩ tiêu cực và áp đảo? Làm thế nào chúng ta có thể kìm nén tâm trí? Sự bình an nội tâm ảnh hưởng đến suy nghĩ của chúng ta như thế nào? Những sức mạnh tâm linh nào định hình tâm trí? Những năng lượng tâm linh nào ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta? Tâm trí hiện tại là gì? Các loại suy nghĩ khác nhau là gì? Phương pháp thực hành tâm linh nào là tốt nhất và duy nhất có thể dẫn chúng ta đến sự giác ngộ? Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đang mời các bạn đón nghe tập 2 vào video podcast kế tiếp này với chủ đề Bạn có thể tin vào sự thật khi chúng ta có thể giải thoát khỏi khổ đau để có thể sống trong niềm vui. Nhưng các bạn vẫn còn thắc mắc rằng tâm trí có phụ thuộc vì điều gì ở đây? Bài đọc tập 2 này gồm có chương 2, 3, 4 và 5. Tất cả chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mời các bạn tiếp tục đón nghe tập 2 này Daily Life Podcast. Anthony L. Tập 2, Giác ngộ tâm linh, chương 2, bạn có thể tin vào sự thật. Ý thức và thân xác là những thực thể riêng biệt. Ý thức sở hữu thân xác và di chuyển từ thân xác này sang thân xác khác thông qua sinh tử, đây là sự thật. Khi lần đầu tiên trải nghiệm điều này về mặt thể chất, chúng ta thường thấy khó tin. Sau khi nhận ra rằng mình không phải là thân xác, chúng ta bắt đầu tập trung hơn vào những giới hạn của tạo hóa và hiểu rằng chỉ có hai thứ tồn tại trong tạo hóa này, ý thức và năng lượng. Không có gì khác tồn tại ngoài hai thứ này. Điều này thậm chí còn khó tin hơn cả việc nhận ra rằng chúng ta không phải là thân xác. Phải mất một thời gian dài để tin và chấp nhận trải nghiệm này, ngay cả đối với một người đã giác ngộ. Tại sao sự thật lại khó tin?
Tại sao chúng ta không thể tin vào nó ngay cả sau khi đã trải nghiệm nó về mặt thể chất? Thứ nhất, chúng ta không ở đây để tìm kiếm sự thật. Chúng ta ở đây, trong thân xác này, để sống cuộc sống. Đó là lý do tại sao chúng ta bị bao phủ bởi ảo tưởng, tồn tại ở hai cấp độ, nội tâm và ngoại tâm. Ảo tưởng nội tâm được tạo ra bởi tâm trí. Tâm trí giúp chúng ta quên đi mọi thứ và chỉ đơn giản là sống cuộc đời này. Không phải ai cũng có mục tiêu khám phá con người thật của mình và thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Thay vào đó, mục tiêu của nhiều người chỉ đơn giản là sống cuộc đời của họ. Hơn nữa, sự thật không chỉ khó tin mà còn thường khó chịu. Chúng ta cần thời gian để thực sự thấu hiểu sự thật, ngay cả sau khi đã giác ngộ. Tại sao sự thật lại khó chịu? Hiện tại tôi đang làm việc với tư cách là một nhà phát triển phần mềm tại một công ty đa quốc gia, và tại công ty chúng tôi sử dụng đường cong hình chuông để đo lường hiệu suất hàng năm. Thông thường, sau khi đánh giá hiệu suất, chúng tôi tạo ra một đường cong phân loại nhân viên thành những người có hiệu suất cao, trung bình và thấp. Tuy nhiên, chúng tôi đã có một đường cong hình chuông được xác định trước, và ban quản lý đã cố gắng đưa tất cả mọi người vào đường cong đó. Ngay cả khi chúng tôi làm việc tốt, điểm số của chúng tôi vẫn bị ảnh hưởng bởi hiệu suất của những người khác trong công ty. Hầu hết thời gian, tôi chỉ nhận được điểm số trung bình. Mỗi khi tôi hỏi quản lý tại sao tôi không được đánh giá cao hơn, ông ấy đều trả lời, chúng ta cần xếp tất cả mọi người vào đường cong, nên tôi chỉ có thể cho anh đánh giá này thôi. Cuộc sống, xét trên nhiều phương diện, cũng không khác gì đường cong hình chuông này. Những người có nghiệp tốt được xếp ở vị trí cao hơn trên đường cong, trong khi những người có nghiệp xấu sẽ ở vị trí thấp hơn. Mọi thứ đều được ghi lại trong tạo hóa này. Xác suất tồn tại để quyết định vị trí của bạn trên đường cong, và vị trí của bạn trên đường cong thay đổi theo từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng hành động của bạn. Đây cũng là một sự thật khó tin và khó chịu. Nếu sự thật là khó chịu, tại sao chúng ta phải phấn đấu để giác ngộ? Chúng ta luôn có một sự lựa chọn. Nếu chúng ta muốn ở lại trong vòng luân hồi sinh tử, thì không cần phải tìm kiếm sự giác ngộ. Tuy nhiên, nếu chúng ta thực sự muốn hiểu mình là ai và thoát khỏi vòng luẩn quẩn này, thì việc tìm kiếm sự giác ngộ trở thành một lựa chọn. Điều đó hoàn toàn tùy thuộc vào chúng ta. Khi chúng ta tiến bộ trên con đường tâm linh, chúng ta bắt đầu trải nghiệm phép màu của sự giác ngộ. Chúng ta dần hiểu được những thay đổi sâu sắc xảy ra trong hệ thần kinh khi các trung tâm năng lượng trong cơ thể được kích hoạt. Làm thế nào mà chỉ có ý thức và năng lượng tồn tại trong tạo hóa này? Hay, làm thế nào tạo hóa có thể được hình thành chỉ từ hai thứ này? Tôi không biết câu trả lời chắc chắn cho câu hỏi tại sao chỉ có hai thứ này tồn tại, nhưng dựa trên kinh nghiệm và hiểu biết của tôi, tạo hóa này dường như chỉ được tạo thành từ ý thức và năng lượng. Đây là lý do tại sao chúng ta thấy những giới hạn trong thế giới xung quanh. Vật chất là năng lượng cô đặc hoặc kết tinh. Điều này phù hợp với nguyên lý khoa học E bằng mc bình phương, cho thấy năng lượng và vật chất có thể hoán đổi cho nhau. Tôi tin rằng chúng ta đã và đang tạo ra thế giới của riêng mình bằng cách sử dụng hai trạng thái đơn giản, giống như hệ nhị phân trong máy tính. Lấy máy tính làm ví dụ, chúng ta đã tạo ra cả một thế giới kỹ thuật số, nơi các thiết bị điện tử TV, máy tính cá nhân, máy tính xách tay, điện thoại, đồng hồ thông minh, máy tính bảng tất cả đều chạy trên mã nhị phân, 0 và 1. Những số 0 và 1 này tương ứng với trạng thái tắt và bật của dòng điện. Mọi thứ chúng ta lưu trữ, mọi chỉ thị mà chương trình đưa ra, và tất cả dữ liệu được xử lý đều diễn ra thông qua sự kết hợp của hai trạng thái này. Những hạn chế của sự sáng tạo này là gì? Những hạn chế chính là sinh và tử. Mỗi chúng sinh đều được trao cho một cơ hội để tỏa sáng như một vì sao. Sự sáng tạo liên tục mang đến cơ hội này, và đó là một chu kỳ lặp lại. Giác ngộ là gì? Và làm thế nào chúng ta có thể đạt được giác ngộ? Giác ngộ là một trải nghiệm vật lý bên trong cơ thể chúng ta, xảy ra sau khi một số thay đổi nhất định diễn ra. Nó đặc biệt liên quan đến tâm trí. Khi chúng ta đạt đến trạng thái vô niệm, chúng ta bắt đầu trải nghiệm bản chất thực sự của mình. Giác ngộ, về bản chất, là sự phá vỡ ảo tưởng bên trong được gọi là tâm trí. Tôi khuyến khích bạn tiếp tục nghe cuốn sách này cho đến hết, nơi bạn sẽ khám phá ra một thực hành tâm linh có thể dẫn bạn đến giác ngộ. Tôi có thể tự tin khẳng định rằng đây là phương pháp thực hành duy nhất có thể dẫn dắt bạn đến sự giác ngộ,
và không có bí mật nào lớn hơn trong tâm linh hơn thế. Điều gì xảy ra sau khi đạt đến trạng thái giác ngộ? Tôi có thể tự tin khẳng định rằng đây là phương pháp thực hành duy nhất có thể dẫn dắt bạn đến sự giác ngộ, và không có bí mật nào lớn hơn trong tâm linh hơn thế. Điều gì xảy ra sau khi đạt đến trạng thái giác ngộ? Hành trình tâm linh thực sự của bạn bắt đầu sau khi đạt đến trạng thái giác ngộ. Chúng ta thường nghĩ rằng giác ngộ là mục tiêu cuối cùng của tâm linh, nhưng sự thật là hành trình thực sự của chúng ta chỉ bắt đầu khi chúng ta đạt được nó. Tôi hiểu rằng mỗi người đều ở những giai đoạn khác nhau trên con đường tâm linh của mình. Một số người tin rằng chỉ cần tuân theo một tôn giáo nghiêm ngặt là đủ để đạt đến trình độ tâm linh cao nhất. Những người khác lại nghĩ rằng chỉ cần có một vị đạo sư chân thành là đủ, tin tưởng rằng vị đạo sư đó sẽ dẫn dắt họ đến giai đoạn cao nhất. Một số người tin rằng nhận ra, ta là cái đó, là trải nghiệm tâm linh tối thượng, trong khi những người khác lại coi việc kích hoạt các trung tâm năng lượng trong cơ thể là trạng thái cao nhất. Theo hiểu biết của tôi, hành trình tâm linh diễn ra theo cách sau. 1. Trước tiên, hãy hiểu hoặc tin rằng bạn không phải là cơ thể này. 2. Cố gắng giác ngộ để trải nghiệm con người thật của bạn. 3. Sau khi giác ngộ, hãy kích hoạt các trung tâm năng lượng để trải nghiệm khoái cảm trong các dây thần kinh. 4. Bắt đầu hiểu các quy luật của tạo hóa và suy ngẫm về lý do tại sao bạn ở đây. 5. Hiểu năng lượng, cách bạn hòa nhập với nó và cách bạn kiểm soát nó. 6. Khám phá câu hỏi sâu sắc hơn về lý do tại sao ý thức, bạn và năng lượng tồn tại ngay từ đầu. 7. Cuối cùng, đạt được sự giải thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử và tỏa sáng như một vì sao. Chương 3. Giải thoát khỏi khổ đau. Khổ đau là điều không thể tránh khỏi. Tạo hóa này có những giới hạn của nó, và vì thế, khổ đau là điều không thể tránh khỏi. Không ai có thể thoát khỏi khổ đau chừng nào chúng ta còn bị mắc kẹt trong vòng luân hồi sinh tử. Tạo hóa này chỉ bao gồm hai yếu tố, ý thức và năng lượng. Ý thức mang nhiều hình thái khác nhau, và chúng ta phải nhận thức được điều đó. Điều quan trọng là phải đảm bảo rằng hành động của chúng ta không gây hại cho người khác, rằng chúng ta thể hiện sự đồng cảm và lòng tốt với tất cả chúng sinh. Nếu không, sẽ không có lối thoát khỏi khổ đau. Cuộc sống này là cơ hội để chúng ta hiểu về tạo hóa, tìm hiểu quy luật của nó và sửa đổi hành động của mình. Có những điều chúng ta thích và không thích nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, và những điều đó thường phụ thuộc vào hành động hiện tại và nguyên nhân trong quá khứ của chúng ta. Mỗi người hiểu sự sáng tạo này theo những cách khác nhau. Ví dụ, khi đặt ra những câu hỏi như bản chất cơ bản của thực tại là gì, một nhà vật lý lượng tử cố gắng tìm câu trả lời thông qua cơ học lượng tử. Các chuyên gia khác tiếp cận sự sáng tạo thông qua lĩnh vực của riêng họ. Nhưng khi chúng ta đạt đến trạng thái giác ngộ, quan điểm của chúng ta thay đổi, nó tập trung vào ý thức. Chúng ta bắt đầu tự hỏi, tại sao ý thức lại trải qua sinh tử, thay vì tập trung vào năng lượng. Sau khi giác ngộ, chúng ta trải nghiệm câu trả lời cho những câu hỏi tâm linh sâu sắc như, tôi là ai? Và chúng ta không chỉ hiểu nó về mặt trí tuệ, mà còn trải nghiệm nó về mặt thể chất. Trải nghiệm này sẽ ở lại với chúng ta. Khi chúng ta chỉ đọc hoặc nghe một điều gì đó, chúng ta có thể quên nó sau này và bận rộn với cuộc sống thường nhật. Nhưng trải nghiệm giác ngộ sẽ thay đổi quan điểm của chúng ta vĩnh viễn. Nó thay đổi cách chúng ta suy nghĩ và sống. Cơ hội này quan trọng hơn đau khổ. Chúng ta nên tập trung nhiều hơn vào những cơ hội mà cuộc sống này mang lại cho chúng ta thay vì chỉ chìm đắm trong đau khổ. Một số loại đau khổ có thể vượt qua, và một số khác nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Ví dụ, chúng ta không thể chọn nơi sinh ra, cha mẹ hay cơ thể vật chất của mình, màu da, sức khỏe hay hình dáng. Nhưng việc có được cuộc sống này còn quý giá hơn những đau khổ mà nó chứa đựng. Nếu chúng ta hiểu được cách tạo hóa vận hành, cách vị trí của chúng ta được xác định trên đường cong của nó, chúng ta có thể chấm dứt cuộc đấu tranh nội tâm. Chúng ta bắt đầu chấp nhận cuộc sống như nó vốn có và nỗ lực cải thiện bản thân cũng như giúp đỡ người khác. Do những suy nghĩ tiêu cực và áp đảo, chúng ta hình thành một đám mây tiêu cực bao quanh vùng từ cổ đến ngực, làm sâu sắc thêm nỗi đau khổ và ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta. Đám mây này bắt đầu tan biến trong giai đoạn đầu của sự giác ngộ. Thông qua sự giác ngộ, chúng ta có được sự sáng suốt về cuộc sống và ý nghĩa thực sự của nó. Thay vì rơi vào trầm cảm vì những khó khăn, chúng ta bắt đầu thấy được giá trị của cuộc sống. Thay vì tiếp tục đấu tranh nội tâm hoặc đổ lỗi cho số phận, dẫn đến trạng thái cảm thấy cuộc sống không thể sống nổi, chúng ta học cách chấp nhận những khó khăn và hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn. Tôi không phải là một vị tu hành, tôi có gia đình, và mỗi tháng, tôi lại phải vật lộn để tồn tại. Tôi có một công việc tốt,
nhưng vẫn không đủ để trang trải cuộc sống ở một thành phố lớn của Ấn Độ. Tôi đã xuất sắc trong một số lĩnh vực, nhưng tôi vẫn phải đối mặt với những khó khăn hàng tháng tương tự, trả tiền thuê nhà, quản lý hóa đơn thẻ tín dụng và thanh toán các khoản trả góp ngân hàng. Tôi hiểu sâu sắc những khó khăn tài chính. Tôi biết hoàn cảnh của mình có vẻ nhỏ bé so với những gì người khác đang trải qua, nhưng tôi muốn bày tỏ điều này, tôi sống một cuộc sống thực sự, giống như bạn. Tôi cũng trải qua những khó khăn, bởi vì nỗi đau đến từ nhiều hình thức, và tất cả chúng ta đều mang trong mình một phần nào đó. Chương 4. Sống trong niềm vui. Giác ngộ là sống trong khoảnh khắc hiện tại, đắm chìm hoàn toàn trong niềm vui cả về tinh thần lẫn thể xác. Trong cuốn sách này, tôi chia sẻ nhiều hiểu biết đáng kinh ngạc, và tôi muốn chia sẻ thêm một điều nữa, một điều có vẻ khó tin. Khi một người giác ngộ ngồi và tụng chữ M, họ trải nghiệm một cảm giác sâu sắc về cả niềm vui tinh thần lẫn thể xác. Niềm vui tinh thần mà tôi đang đề cập đến là hạnh phúc, sự tự mãn và niềm vui mà chúng ta cảm thấy khi đạt được một điều gì đó quan trọng. Ví dụ, khi chúng ta đạt được điều gì đó trong một môn thể thao hoặc trò chơi, cảm giác hài lòng là vô cùng lớn. Hoặc khi ai đó ghi nhận đóng góp của chúng ta và khen ngợi chúng ta trải nghiệm một cảm giác vui sướng sâu sắc. Đây cũng chính là loại niềm vui tinh thần mà một người giác ngộ luôn trải nghiệm. Hãy nghĩ về người leo núi đầu tiên chinh phục đỉnh Everest, niềm vui tinh thần vô bờ bến mà anh ta hẳn đã cảm thấy trong khoảnh khắc đó. Đây cũng chính là loại khoái lạc mà một người giác ngộ đang trải nghiệm. Sau khi đạt được giác ngộ, giai đoạn tiếp theo là sự kích hoạt tất cả các trung tâm năng lượng của chúng ta. Đây là giai đoạn mà phép màu thực sự xảy ra. Khi một người giác ngộ niệm M, tất cả các dây thần kinh của họ bắt đầu rung động, và họ trải nghiệm khoái cảm thể xác trên toàn bộ hệ thần kinh. Một người giác ngộ cảm nhận khoái cảm này thông qua các dây thần kinh của họ, đặc biệt là khi thiền định. Thông thường, khi mọi người thảo luận về sự giác ngộ, họ chỉ tập trung vào sự giải thoát khỏi đau khổ, sự hòa hợp nội tâm, trí tuệ tối thượng và sự thấu hiểu thực tại. Nhưng một người giác ngộ hiếm khi nói về trải nghiệm đặc biệt này vì nó rất khó diễn tả thành lời. Tôi chỉ có một ví dụ để mô tả trải nghiệm này, và thật khó để tìm thấy một ví dụ tương đương về khoái cảm thể xác mà hầu hết mọi người đều trải qua. Nhiều người tìm kiếm khoái cảm thể xác trong cuộc sống, nhưng nó chỉ thoáng qua, chỉ kéo dài trong vài khoảnh khắc. Một số người nghiện khoái cảm này, trong khi những người khác lại nỗ lực hết sức để trải nghiệm nó. Ví dụ, trong khi quan hệ tình dục, các dây thần kinh của chúng ta cảm nhận được khoái cảm. Một người giác ngộ trải nghiệm một loại khoái cảm tương tự trong hệ thần kinh khi họ niệm một chữ cái duy nhất, chẳng hạn như chữ M. Bạn có thể lập luận rằng khoái cảm này xảy ra là do sự giải phóng các chất hóa học, tạo cảm giác dễ chịu trong cơ thể. Tôi đồng ý với điều đó. Khi chúng ta đạt được điều gì đó hoặc gặp phải điều gì đó dễ chịu, việc giải phóng các chất hóa học này khiến chúng ta cảm thấy ngây ngất và hạnh phúc. Tuy nhiên, tôi không đề cập đến khoái cảm tinh thần do những phản ứng hóa học này gây ra. Tôi đang nói về khoái cảm thể chất xảy ra trong các dây thần kinh. Trong khi hầu hết mọi người có thể chỉ trải nghiệm nó trong vài giây, một người giác ngộ trải nghiệm khoái cảm thể chất này một cách nhất quán khi họ niệm chữ M. Phần 2. Tâm trí đang ngăn cản chúng ta đạt đến sự giác ngộ như thế nào? Chương 5. Tâm trí là gì? Tâm trí là một phản ứng. Phản ứng này xảy ra theo hai giai đoạn, cấp độ thứ nhất và cấp độ thứ hai. Cấp độ phản ứng đầu tiên là phản ứng với đầu và giác quan, thông tin giác quan đã được xử lý, trí nhớ và cảm xúc. Chúng ta trải nghiệm cấp độ phản ứng đầu tiên này dưới dạng suy nghĩ và giấc mơ. Cấp độ phản ứng thứ hai là phản ứng với những suy nghĩ và giấc mơ đó. Hành động của chúng ta, hay những suy nghĩ mở rộng, bộ phim được tạo ra bên trong chúng ta, là kết quả của cấp độ phản ứng thứ hai. Hiểu biết hiện tại về tâm trí là gì? Để nắm bắt hiểu biết hiện tại về tâm trí, tôi đã tìm kiếm tâm trí là gì trên Internet. Đây là lần đầu tiên tôi sử dụng công cụ tìm kiếm khi viết sách. Tôi chưa bao giờ sử dụng tài liệu tham khảo từ các cuốn sách khác hoặc bị ảnh hưởng bởi bất kỳ nguồn nào, tôi luôn chia sẻ kinh nghiệm của riêng mình. Tuy nhiên, vì tâm trí là một chủ đề phức tạp, tôi cần so sánh kinh nghiệm của mình với hiểu biết hiện tại. Do đó, trong trường hợp này, tôi sử dụng Internet như một nguồn để giải thích rõ hơn cho bạn. Khi tôi tìm kiếm tâm trí là gì, đây là một trong những định nghĩa tôi tìm thấy. Tâm trí là tập hợp các năng lực nhận thức cho phép chúng ta suy nghĩ, cảm nhận, nhận thức, ghi nhớ và đưa ra quyết định.
Nó là một khía cạnh phức tạp và bí ẩn trong sự tồn tại của chúng ta, bao gồm cả các quá trình ý thức và vô thức. Những năng lực này bao gồm: 1. Ý thức, nhận thức về suy nghĩ, cảm xúc và môi trường xung quanh. 2. Suy nghĩ và niềm tin, khả năng hình thành ý tưởng, đưa ra phán đoán và giải quyết vấn đề. 3. Cảm xúc, những cảm xúc định hình cách chúng ta nhận thức và phản ứng với thế giới. 4. Trí nhớ, khả năng lưu trữ và truy xuất thông tin, kinh nghiệm và kỹ năng. 5. Nhận thức, quá trình diễn giải các thông tin cảm giác để hiểu môi trường của chúng ta. Theo hiểu biết hiện tại của chúng ta, tâm trí rất phức tạp và vẫn còn bí ẩn, nó là sự pha trộn của nhiều yếu tố. Một người giác ngộ trải nghiệm một số thứ tách biệt với tâm trí, cụ thể là ý thức, đầu vào cảm giác, cảm xúc và trí nhớ. Mặc dù những yếu tố này tham gia vào quá trình hình thành tâm trí, nhưng chúng không phải là chính tâm trí. Những khả năng này vẫn tiếp tục tồn tại ngay cả khi chúng ta đạt đến trạng thái vô niệm, trạng thái giác ngộ. Ở trạng thái vô niệm, những suy nghĩ, giấc mơ và những suy nghĩ lan man chấm dứt, nhưng mọi thứ khác vẫn tiếp tục hoạt động một cách liền mạch. Suy nghĩ được tạo ra như thế nào, từ góc nhìn của một người giác ngộ? Suy nghĩ là kết quả của phản ứng cấp độ 1, tức là phản ứng với đầu vào giác quan, cảm xúc hoặc trí nhớ. Hai yếu tố tâm linh tham gia vào phản ứng này, và chúng tạo ra sự mất cân bằng nội tại, buộc chúng ta phải liên tục phản ứng với đầu vào giác quan, cảm xúc hoặc trí nhớ. Cho đến khi đạt đến trạng thái vô niệm, chúng ta không thể kiểm soát được phản ứng tự động này. Hơi thở và con mắt thứ ba là hai yếu tố tâm linh tạo ra sự mất cân bằng này, buộc chúng ta phải phản ứng với đầu vào giác quan, cảm xúc hoặc trí nhớ. Mỗi hơi thở đều góp phần vào sự mất cân bằng này, khiến chúng ta phản ứng với đầu vào giác quan, trí nhớ hoặc cảm xúc. Làm thế nào có thể hiểu biết hiện tại về cách thức suy nghĩ được tạo ra? Để hiểu sâu hơn về quan điểm khoa học phổ biến về cách thức suy nghĩ được tạo ra, tôi đã tìm kiếm câu hỏi, suy nghĩ được tạo ra như thế nào, trên mạng. Theo một lời giải thích được chấp nhận rộng rãi, suy nghĩ được tạo ra thông qua những tương tác phức tạp giữa các mạng lưới thần kinh trong não. Mặc dù chúng ta vẫn đang khám phá chính xác cách thức hoạt động của quá trình này, nhưng nghiên cứu về khoa học thần kinh đã chỉ ra rằng suy nghĩ xuất hiện từ sự tích hợp của não bộ với các tín hiệu cảm giác, trí nhớ và cảm xúc, tất cả đều được điều khiển bởi các tín hiệu điện và hóa học. Khi tôi nhận ra, trải nghiệm của tôi phù hợp với thông tin tôi khám phá được, suy nghĩ xuất hiện từ sự tích hợp của não bộ với các tín hiệu cảm giác, trí nhớ và cảm xúc. Trải nghiệm của tôi xác nhận điều này, suy nghĩ nảy sinh như những phản ứng với tín hiệu cảm giác, trí nhớ và cảm xúc. Giấc mơ được tạo ra như thế nào? Từ góc nhìn của một người giác ngộ. Không có sự khác biệt giữa việc tạo ra suy nghĩ và giấc mơ. Cả hai đều là kết quả của phản ứng cấp độ 1. Suy nghĩ là phản ứng với tín hiệu cảm giác, trí nhớ và cảm xúc, trong khi giấc mơ chủ yếu là phản ứng với trí nhớ và cảm xúc. Giấc mơ có xu hướng mãnh liệt hơn vì chúng được điều khiển nhiều hơn bởi cảm xúc, và chúng ta đang ở trạng thái thư giãn, không bị phân tâm bởi các tín hiệu cảm giác. Hiểu biết hiện tại về cách tạo ra giấc mơ. Khi tìm hiểu câu hỏi về cách hình thành giấc mơ, tôi đã tìm đến Internet để tìm hiểu những hiểu biết khoa học hiện đại. Một lời giải thích tôi tìm thấy là, giấc mơ được não bộ tạo ra trong các giai đoạn khác nhau của giấc ngủ, đặc biệt là trong giấc ngủ chuyển động mắt nhanh, REM. Mặc dù mục đích và cơ chế chính xác đằng sau giấc mơ vẫn chưa được hiểu đầy đủ, nhưng nghiên cứu cho thấy chúng xuất phát từ sự kết hợp giữa quá trình xử lý trí nhớ, điều hòa cảm xúc và hoạt động thần kinh liên tục trong khi ngủ. Có vẻ như chúng ta vẫn đang trong giai đoạn đầu của việc tìm hiểu về tâm trí. Chúng ta vẫn đang khám phá các quá trình đằng sau cách suy nghĩ và giấc mơ được tạo ra. Công nghệ đang phát triển, và một ngày nào đó chúng ta có thể đạt đến giai đoạn mà chúng ta có thể hiểu mọi thứ về não bộ. Tuy nhiên, chúng ta có thể không bao giờ tìm thấy câu trả lời thỏa đáng cho một số câu hỏi, chẳng hạn như tâm trí là gì, suy nghĩ được tạo ra như thế nào, hay giấc mơ được tạo ra như thế nào. Điều này là do cả các yếu tố vật lý và phi vật lý đều tham gia vào quá trình tạo ra tâm trí, và những điều này chỉ có thể thực sự được trải nghiệm thông qua tâm linh. Vâng, tâm trí chỉ là những suy nghĩ và giấc mơ, được tạo ra bởi cấp độ phản ứng thứ nhất và thứ hai. Tôi biết bạn có thể ngạc nhiên hoặc khó tin khi tôi nói rằng có một trạng thái mà chúng ta có thể sống mà không cần suy nghĩ và mơ mộng, nhưng đó là sự thật.
Trạng thái này được gọi là trạng thái giác ngộ hay trạng thái vô niệm. Khi đạt đến trạng thái giác ngộ, bạn không còn trải nghiệm suy nghĩ và mơ mộng nữa, nhưng mọi thứ khác vẫn hoạt động trơn tru. Ví dụ, não bộ của bạn vẫn xử lý thông tin cảm giác, nhưng bạn không bị thúc ép phải phản ứng với nó, và không có sự mất cân bằng nội tại nào thúc đẩy bạn phản ứng với mọi kích thích giác quan. Bạn có thể sử dụng trí nhớ, nhận ra những người bạn chỉ gặp một lần, và nhớ lại mọi thứ từ ký ức mà không có bất kỳ suy nghĩ hay cảm xúc rối rắm nào gắn liền với chúng. Không có sự thúc ép phải sử dụng trí nhớ để phản ứng với thông tin cảm giác, và không có suy nghĩ hay mơ mộng nào bị chi phối bởi cảm xúc. Làm thế nào một thứ phi vật chất có thể tương tác với vật chất? Phi vật chất nghĩa là chúng ta không thể trải nghiệm nó bằng mắt thường hoặc công nghệ hiện có, nhưng chúng ta có thể trải nghiệm nó thông qua tâm linh. Mặc dù có thể không quan sát được, nhưng nó vẫn có một dạng thức nào đó, đó là lý do tại sao chúng ta gọi nó là phi vật chất. Tôi không biết ý thức phi vật chất tương tác với vật chất, hoặc năng lượng, vật chất như thế nào ở mọi cấp độ sáng tạo. Tôi chỉ biết rằng các yếu tố phi vật chất có liên quan đến sự hình thành tâm trí. Những yếu tố vật chất và phi vật chất nào liên quan đến sự hình thành tâm trí? Dựa trên kinh nghiệm của tôi, những yếu tố sau đây góp phần vào sự hình thành tâm trí. 1. Ý thức. 2. Não bộ. 3. Hơi thở. 4. Đầu vào cảm giác. 5. Trí nhớ. 6. Cảm xúc. 7. Con mắt thứ 3. Ít nhất 5 trong số các yếu tố này, ý thức, não bộ, hơi thở, con mắt thứ 3, đầu vào cảm giác, trí nhớ hoặc cảm xúc, tham gia vào quá trình hình thành mọi suy nghĩ hoặc giấc mơ. Não bộ là vật chất, và các cơ quan cảm giác của chúng ta cũng là vật chất. Tuy nhiên, ký ức và thông tin cảm giác mà chúng ta xử lý không được trải nghiệm ở dạng vật chất ban đầu của chúng. Thay vào đó, chúng tồn tại dưới dạng tín hiệu điện hoặc mã thần kinh, mà chúng ta có thể hiểu và phản ứng. Cảm xúc, mặc dù chúng ta trải nghiệm chúng, nhưng về bản chất là phi vật chất. Hơi thở là vật chất và tự nhiên, và chỉ một người giác ngộ mới có thể hiểu đầy đủ mối liên hệ giữa hơi thở và tâm trí, cách mỗi hơi thở ảnh hưởng đến phản ứng của chúng ta đối với đầu vào cảm giác, trí nhớ và cảm xúc. Con mắt thứ 3 là phi vật chất, và chỉ có người giác ngộ mới có thể hiểu được bản chất thực sự của nó. Họ nhận ra cách chuyển động của nó có thể dẫn đến trạng thái vô niệm. Trong quá trình hình thành tâm trí, có một vài nguyên tắc cơ bản. 1. Ý thức có thể hiểu thông tin giác quan đã được xử lý và truy cập bộ nhớ. Chúng ta không cần hiểu cách ý thức phi vật chất hiểu được bộ nhớ đầu vào giác quan. 2. Ý thức sở hữu những cảm xúc như bản ngã, dục vọng, ham muốn, giận dữ, tham lam, bám víu và ghen tị. Bản ngã không thể tách rời khỏi ý thức. 3. Những trải nghiệm chủ quan hay phẩm chất thuộc về ý thức. 4. Ý thức có khả năng học hỏi, những ví dụ như việc tiếp thu ngôn ngữ chứng minh rằng tiếng mẹ đẻ thuộc về ý thức. 5. Ý thức có ý chí tự do và tính cách.